Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi tiến vào bộ địa cổ thành, Sở Phong đã ngư ông đắc lợi, lấy được ngự không thuật. Tuy nhiên, cuộc chiến giữa hai vị cường giả kia đã khiến nơi này nổ tung. Trong lúc Tô Mị khóc lóc ầm ĩ, tưởng hắn đã bỏ mạng trong vụ nổ kia, thì lúc này, cách đó không xa, Sở Phong liền chui ra từ trong đống phế tích, toàn thân vô cùng bụi bặm. Thế vậy, Tô Mị không kiềm chế được cảm xúc của mình, lao thẳng đến trước mặt Sở Phong mà ôm lấy hắn trong sự thất kinh của mọi người. Nhìn đôi mắt ướt át của Tô Mị, trong lòng Sở Phong dâng lên một trận ấm áp, hắn không khỏi mở ra song trưởng, nắm lấy vòng eo thon nhỏ mềm mại của Tô Mị, đem vị tiểu mỹ nhân này thân thiết ôm ở trong lòng. Thế nhưng rất nhanh, sau đó, bởi vì sợ rằng mình lấy được ngự không thuật sẽ bị đám cao thủ của các thế lực khác truy sát, cho nên hắn cùng mọi người lập tức trở về Thanh Long Tông. Vừa vặn về đúng dịp tông môn sắp tổ chức khảo hạch, xác định đệ tử hạch tâm, cho nên hắn cũng muốn đại diện cho dực binh tham gia khảo hạch này. Để chuẩn bị tốt nhất cho sự kiện sắp tới, Tô Mị đã dẫn Sở Phong tới tu luyện trận để luyện tập. Tuy nhiên khi đến nơi, hắn lại bắt gặp đám người kiếm đạo minh, còn có vị kiếm thần lúc trước hắn đã chạm mặt. Thế nhưng lúc này, hấp dẫn ánh mắt Sở Phong nhất cũng là thiếu niên cao to đứng bên kiếm thần, khí tức trên người gã chứng minh gã đã đạt tới linh vũ cửu trọng. Khi nhìn mọi người đối với hắn cung kính cùng sợ hãi, Sở Phong không cần nghĩ cũng đã biết hắn chính là kiếm đạo minh minh chủ, Kiếm Phong Nhất. Là ngươi! Đúng lúc này, kiếm thần kia cũng liếc mắt nhận ra hắn. Khi nghe gã kể lại, Kiếm Phong Nhất đem ánh mắt tràn ngập sát khí hướng về phía Sở Phong. Ngay sau đó, thân hình Kiếm Phong Nhất lập tức biến mất, nháy mắt đã đi tới trước người Sở Phong, quyền đầu mạnh mẽ hữu lực, không ngừng tại trước mặt Sở Phong phóng lớn. Người này cư nhiên không cố ý trực tiếp xuất thủ. Sở Phong khóe miệng hơi nhếch lên, cước bộ về phía trước một bước, vai hơi xúy động, cánh tay phải bỗng nhiên lộ ra, xuất thủ ra một quyền. Lưỡng đạo quyền đấu phá không bay ra, tốc độ cực nhanh, lực lượng mạnh mẽ, ngay cả không khí đều bị ma sát phảng phất như sắp sửa bị thiêu đốt vậy. Ngay khi hai lực công kích chuẩn bị va chạm, thì bất ngờ trưởng lão thủ các đã xuất hiện ngăn cản bọn họ. Tuy nhiên, ông ta lại chính là chỗ dựa của Kiếm Phong Nhất, cho nên sau khi ngăn cản hai người, thì ông lại để hắn ta tiến vào tu luyện trước. Thấy vị trưởng lão này có chút không công tư phân minh, cho nên Sở Phong đã cùng ông lời qua tiếng lại, nhưng lão gia hỏa kia cũng không nói lý. Trong lúc Sở Phong bùng lên nộ khí định cùng ông ta chiến đấu để phân cao thấp, thì chủ sự đại nhân đã ra mặt bảo vệ Sở Phong. Vì có vị lão nhân này đứng ra giải quyết, cho nên Sở Phong được tiến vào tu luyện trận tu luyện trước. Tiến vào bên trong, hắn cảm giác nơi này dường như cũng chẳng có gì đặc biệt. Bởi vậy, Sở Phong tĩnh tâm ngồi xếp bằng tu luyện. Tại đây, sau khi kiểm tra ngự không thuật trong cơ thể, hắn cũng nhận ra sự thần kỳ của tu luyện trận. Dưới áp lực mà không gian nơi đây đem lại, hắn cảm thấy vô cùng thoải mái. Bình thường, các đệ tử khác vào đây cùng lắm là 1 tiếng đã không chịu được phải ra ngoài. Mà Sở Phong không để ý thời gian đã ở đây tới 4 tiếng đồng hồ. Trời đã khuya, mọi người ở ngoài chờ đợi, tưởng hắn đã gục ở trong đó rồi nên đã quyết định xông vào. Lúc này thì Sở Phong vừa đột phá thành công giai đoạn đầu của ngự không thuật. Tuy rằng chỉ là sơ cấp giai đoạn, thế nhưng cái loại này tốc độ như gió khiến Sở Phong rất là thỏa mãn. Chỉ ít có ngự không thuật trong người, đối mặt nguyên vũ cảnh cường giả, hắn không thể chiến thắng nhưng là có thể bình yên chạy trốn. Hắn bỗng giật mình phát hiện rất nhiều người tụ tập xung quanh mình. Vị vương trưởng lão kia sau khi bị chủ quản trưởng lão giáo huấn, lúc này tỏ ra vô cùng thân thiết, tiến lại gần hỏi hắn có sao không. Sở Phong bị thái độ của lão làm cho sởn gai ốc, hắn thì có thể xảy ra chuyện gì cơ chứ? Việc Sở Phong ở trong tu luyện trận 4 tiếng đã thật sự lập nên kỳ tích, khó trách tất cả mọi người lại kích động như vậy. Mấy hôm sau, Sở Phong quyết định ở tại phòng tu luyện. Lúc ấy, trời vừa sẩm tối, hắn chợt cảm nhận được một cỗ khí tức vô cùng mạnh mẽ xuất hiện gần mình. Lập tức mở cửa ra, Sở Phong phát hiện một người mặc áo choàng đen, hắn lạnh lùng lên tiếng: "Ngươi là ai? Tại sao lại xuất hiện ở đây?" "Là ta." Đối phương rất nhanh trả lời, sau đó cởi mũ trùm đầu. Chứng kiến khuôn mặt ấy, Sở Phong thất kinh. Đến đây thì cũng hết tập 5 Tu La Võ Thần. Xin chào và hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo.